chụp mà cận vô luôn á. Trời ơi, con tôm nó chiếm hết cái bánh luôn cả nhà ơi. Chú cha, chụp luôn bạn ơi. Ok. Gì vậy? Quay cái gì? Ủa thấy không? Thấy nè rồi. À, để nói hát cái chờ ăn trong mối mòn và tiền tôi nay có còn. Chờ ăn hay chờ ăn? Chờ ăn. Hai, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VinFood Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bánh khọt Vũng Tàu ở một địa chỉ là cái đoạn đường này mình thấy là ít bán đồ ăn lắm, nhưng mà lại có một cái quán bán bánh khọt như vậy. Ở địa chỉ là 1159 Trần Hưng Đạo, phường 5, quận 5 nha cả nhà. Tức là nó gần với cái nhà hàng Đồng Khánh á, khách sạn Đồng Khánh, chưa tới cầu Nguyễn Tri Phương. Đó, mà hồi đầu mình cũng tưởng là quận 5, mà qua bên kia mới là tới quận 5, nhưng mà tới khúc này là đã quận 5 rồi. Hiện tại thì Phú đang chờ quán mở cửa, lại tới hơi sớm, ngồi uống cà phê đợi. Thôi thì bây giờ mọi người chờ tiếp theo mình nha, để biết xem cái bánh khọt ở đây hấp dẫn như thế nào. Đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều và đừng nhớ xem hết clip nha. Đây là các nguyên liệu của cô Hoàng đổ bánh. Thì trước mặt cả nhà sẽ thấy được ở đây là có 2 loại tôm. Tất cả là ở đây có 3 loại tôm đúng không cô? Đây là cái loại này là 55.000 một phần. Là sẽ bao nhiêu cái? 7 cái. Và cái này là 85.000. Cũng 7 cái luôn, tôm to hơn nha cả nhà. Mình có thể thấy hai cái size là to tôm khác nhau. Và có tôm cháy. Đúng không cô? Tôm cháy. Cái này tôm chà bông rắc lên. Tôm chà bông. Tôm khô của mình xay ra. Xay nhuyễn ra. Xay nhuyễn rồi mình rang trở lại. Đây là cái bịch đổ khọt vô. Hết nè, cô chăm nữa nè. Cái vàng là cái gì vậy cô? Dừa mình dắt ra. Dừa dắt ra nó dắt cái xác. Lấy cái nước dừa của nó ra. Đó là cái nước này cũng là nước dảo nè, nước dừa. Nước dừa dảo. Nước dừa dảo là mình đổ vô đây luôn. Dừa cốt rồi mình đổ vô đây hết rồi. Cô mới bỏ thêm mỡ hành vô. Ngon quá nè. Con không thấy menu là vậy, là coi như là mình chỉ có một giá là 55.000 là thấp nhất hả cô? 55 là thấp nhất đó con. Dạ. Ví dụ không ai ăn tôm, họ ăn bột không được. Ăn bột không, nếu mà ăn bột không thì 30.000, còn rắc là tôm chà lên thêm nữa lại là 35.000. Đó. Bây giờ nha, nếu mà ai không ăn được hải sản mình thích ăn vậy thì không ăn được như vậy. 30 là không có. Tôi có đổ mực nữa, tôi có làm mực nữa. Dạ. Nói chung mực của ít người ăn, ta thích ăn dạng vậy hơn. Tôm là tôm sắc thì rất là. Cô bắt đầu dở ra, cô chuẩn bị bỏ tôm lên. Còn một loại tôm nữa là 139.000 một phần đó cả nhà. Tôm nó sẽ to hơn nữa. Mà cái đó là phải ăn thì nói cô mới làm. Mà cái đó có ngày nào không có không cô? Có khi không có. Có khi không có. Tại vì tôm nó chưa về đói đó. Dạ. Tôm nó có. Nhưng mà nó cũng có nữa mà ít thôi. Dạ. Cô bỏ mỡ hành lên. Cái này nếu ai không ăn được hành nói cô. Không ăn được hành thì cô không có đẩy hành vô.
Con thấy ở ngoài Vũng Tàu có chi nhánh Sapa, là ở ngoài đó hiện giờ vẫn có hả cô? Vẫn có, nhưng mà là buổi sáng thôi à, con Dạ. dâu cô bán ở ngoài đó. Ủa mà sao cô về vô đây? Cô bán ở Vũng Tàu cô lại về vô đây? Tại vì con gái cô nó ở đây hồi đó là nó bán trà sữa. Nó bán trà sữa rồi bắt đầu là nó bán trà sữa không mấy đó. Dạ. Rồi bắt đầu nó mới kêu cô lên đây thôi, má lên đây làm đi. Đó lên lạch khuôn lên là bắt đầu bán, là bắt đầu là vô ào luôn. Đó. Cô nói hồi xưa là cô xài bếp củi á cả nhà. Củi. Ở trên đây là không có xài được cái đó hả cô? Đúng rồi, trên đây mình đâu có ấy, chút xíu dặn này ta là mình nói cho bụi nó bay. nói chung là cho bụi nó bay, giờ không ai làm củi nữa hết. Dạ. Mình phải làm gì nó có vệ sinh hơn, cho bụi nó bay. Cho ba ánh nó bị đôn đầy lên đó nè. Chắc là mình phải ăn cái phần 139.000 cho cái. Dạ. Có làm tôm 39.000 phải không? Đang làm ở dưới đó, đây. đặt nó bỏ lên cho bò. Bỏ lên cho bò. Bánh khọt 139.000 ăn cho nó hoành tráng. Dạ. Wow. Tôm 139. Đây, tôm 139 chú đem ra nè. Tôm này là tôm gì cô? Tôm này là tôm thẻ. Tôm thẻ. To nha. Mình đang nghĩ chứ mà mình chụp nguyên một cái này là phải thâm luôn. Đúng rồi. Đó, bây giờ cô bỏ 7 con tôm vô. Chụp mà cận vô luôn á. Trời ơi. Con tôm nó chiếm hết cái bánh luôn cả nhà ơi. Chú cha. Chụp luôn bạn ơi. Ok. Đây cả nhà ơi, được sự cho phép của cô và chú thì đã được tham quan gian bếp. Rau được chú sắp xếp ngăn nắp bếp rất là sạch sẽ luôn. Rồi, nãy giờ quên hỏi cô chia sẻ thêm cho cả nhà biết, ở dưới cô Bắc Vũng Tàu là cô có bán cái loại tôm khổng lồ này không cô? Không. Không hả cô? Sao vậy cô? Tại vì đâu cô nó không thấy, ví dụ như khách yêu cầu thì nó làm. Dạ. Tại cô cũng không biết nữa, nhưng mà ở dưới này nếu mà khách yêu cầu thì con dâu cô nó làm thôi. Vẫn có Vẫn cô có, mà nó ít bán. nữa. Nhưng mà ví dụ yêu cầu thì nó lấy về nó bán. Là phải đi lấy về chứ đa phần là bán về. Cũng mình gần chợ đó chạy ra mình lấy có. Dạ. Ồ. Rồi còn ở trên đây vì sao cô lại chọn là lấy cái loại tôm khổng lồ này cô bán? Thì ở trên đây có nhiều người ăn, người ta hỏi chứ có tôm bự hơn nữa không? Tôm bự hơn nữa. Đó. Là thành thử là đặc biệt là người ta hỏi có cái bự nữa không, rồi cái con mới là lấy tôm bự thêm nữa, cô bán thêm. Mà thường thì con thấy Phú thấy ở cả nhà thì tôm bự thì cũng là cái phần 85 thôi, chứ không nghĩ là cái tôm nó to như vậy luôn. Đó. Sắp tới là cô có mở thêm cái này không cô, hay là cô lớn rồi cô không mở thêm, nhưng mà để con gái cô nó về nó mở thêm ra nữa. chung là giờ cô bán ở đây thôi. Cô bán ở đây thôi. Trời ơi, quá đã. Lớn rồi nhiều khi cô không có chạy đi đâu nữa hết. Để cho rau này nọ thì mình thoải mái hả chị? thoải mái chứ con. Dạ. Thoải mái. Rau tôi đủ ở nhà, cô cũng bào tôi đủ ở nhà cô, chứ không có lấy hết ra. Dạ. Tôi đủ ở nhà cũng bào luôn. Đó. Dạ. Nói chung là tự động ở nhà làm hết luôn. Dạ. Không có... Nãy giờ là nay chắc cô dọn ra trễ, bình thường là 9 giờ mình bán đúng không cô? Nên thì cả nhà đến đây thì 9 giờ rưỡi, tầm 9 rưỡi 10 giờ mình tới đi để cô chuẩn bị cũng xong. Ồ, có gì? Dạ. Đây từ từ, đây. Con cầm dĩa cho. Đó. Tôm siêu to. Ôi, tôm thẻ mà nó bự vậy hả cô? Thẻ bự rồi. Con tưởng tôm sú á. Wow. Rồi để rắc cái này lên, rắc một tôm lên. Cái này. Phần này 139.000 nha cả nhà. Ăn mà ăn vậy đã. Đó. Rồi nhìn lại là 55 này nha. 55. Tôm nhỏ nè. Mà cũng rất là to nha. Cũng rất là to, còn tôm 85.000 nè. Bự hơn một ít nè. Tôm sắc ngon, rất là ngon luôn nè. Cái này là biết sao? Có gặp. Cái gạch của nó nè. Con có gặp. Con này là không có đúng không cô? Cũng có nhưng mà nó ít, tại vì tôm nó nhỏ hơn. Đây nè, con này có nè, con này có nhưng mà nó ít hơn. Đó, có gặp nè. Ôi trời ơi, quá đã. Mình bán tới mấy giờ hả cô?
Đến 9:30 tối con ơi. Là mình không có nghỉ trưa đúng không cô? Không. Dạ. Bán. Tại Ngày- vì cô mệt cô nằm. Ngày trai cô có nghỉ không? Hả? Ngày trai cô Không, vẫn bán hết luôn. Ngày nào cũng bán, không ngày nào nghỉ. Không ngày nào phải như dịch không cho bán. Tính đến nay mình bán bao nhiêu năm rồi cô? Vậy có gấp cái Ở ăn trên này. này Dạ có ăn nào? không không. Dạ Ở trên không? này hết này. Lên đây bán được 3 năm rồi con. Dạ, còn ở dưới Ở dưới bán 2 mấy năm rồi. 2 mấy năm rồi. Ồ, quá dữ. Nó ngon. Dạ, cho con xin thêm. Xin thêm một mấy bạn. Không có. Chạy cho tụi con ăn đi, tụi con đi đâu đó. Nhưng mà thí dụ khách người ta muốn cô có cho Dạ. thêm không? Cái này Nếu xin mà thêm muốn được thì phải không? nói chung là phải mua thêm đi. Dạ. Với là cô rắc đủ của xã luận đó. À dạ. Dạ Rồi dạ. muốn ăn thêm 5.000, 10.000 thì cô bán thêm đó. Dạ, tại cái này là từ tôm khô của cả nhà. Cô mình xay Chứ ra không phải là thì ai. con xôi, mấy Cái này xin thêm cô cho nó thêm phần hấp dẫn nha. Ok. Rồi cả nhà ơi, hôm nay mình ăn rau đi ha. Trời, rau quá trời luôn nè. Thì cái dĩa rau này là 2 người nha cả nhà. Rồi, giờ bán thì cô bán nếu mà để đúng thì mọi người cứ đến tầm 9:30 hơn trở đi. Tại nãy Phú đến cũng tầm 8:30 á, ngồi tới 9:30. Rồi cô bắt đầu cô bán. Có lẽ bữa nay hơi thiếu người. Đi cái đè đầu cho nên nó đỡ vắng khách, dễ quay. Đó, cả nhà thấy cái dĩa này thế nào? Tôm cháy này nó hơi nhiều hơn tí xíu nha. Mình xem cái đoạn mà lúc mà rắc tôm cháy vừa đủ. Thực ra cái này nhiều quá thì nó cũng sẽ hơi mặn. Nếu mà đúng là mua thêm 50.000. Mua thêm 5.000. Cái này từ tôm khô mà. Tôm khô xay ra nó cũng tốn tiền rồi. Cả nhà thấy cái con ở giữa không? Đây, cầm ra đã luôn. Trời ơi, nó nặng đè cái bánh luôn á. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh khọt tôm khổng lồ 139.000. Ok thì cả nhà em thấy trên bảng giá là dĩa thường 55.000, dĩa đặc biệt là 85.000 là 2 loại tôm hồi nãy mà Phú chia sẻ. Đây là không gian quán. Quán cũng thoáng mát lắm mà ngồi dạng khoảng 10 bàn. Và đặc biệt là ở trên tường thì đều quán khẳng định là sử dụng 100% tôm thiên nhiên luôn. Rồi, thôi chúng ta cùng thưởng thức ăn không trước hả? Khoan, thử nước mắm. Công đoạn. Chụp bạch thử nước mắm. Cả nhà nước mắm trong. Không có bị hôi mắm. Vừa nếm vào thì nó sẽ có một cái vị mặn thoáng qua và ngọt hậu đi từ từ xuống cổ. Bây giờ Phú sẽ để có tăng độ mặn thì ở đây quán có một cái nước mắm cốt nữa này nha cả nhà. Cho ai thích mà về hương vị mặn rất là hay. Rồi, không để thiếu ớt, tăng phần hấp dẫn. Này, ớt xay. Miệng mình đang bị nhiệt á, ăn ớt cho lát nó hơi đau đau. Ôi chà. Bây giờ sao ta? Ăn không trước đi nha. Rồi cái ra thử bột trước đi nha. Đúng rồi, thử bột. Đó. Tôm siêu to. Bánh là bánh màu trắng vàng ha. Ở giữa cả nhà có thể thấy thì cái lớp bột nó sẽ dẻo dẻo. Giòn mỏng. Lớp bột ở giữa rất là dẻo. Cái tôm cháy này mặn nha, cho nên cả nhà lấy một cái vượng vừa phải, đúng như hồi đầu cô sắc á. Mình sắc nhiều nó sẽ hơi mặn. Đây tôm rồi. Ngon. Rồi. Để đây, bỏ cái rượu vô. Cho có thêm vị chua chua. Chịu sao nổi. Chịu sao nổi, đếp này chết rồi. Chết mọi người rồi. Ok.
thể chịu nổi. Con này lát hồi ăn cuối nha. Nữa hả? Tiết mục gì đấy? Tiết mục cuốn rau. Không, này không có hạnh sợ. Cái này vốn dĩ nó như vậy rồi. Cuốn cỡ nào thì nó cũng sẽ như vậy thôi. Trời, tôm dai chắc thịt ngọt đã ra. Coi có rau mùi nè, cái tô nè, xà lách, diếp cá, bè cải bẹ xanh. Đó. Đây, để cái bánh lên. Đây, để cái bánh lên. Như vậy chúng ta sẽ có bữa nay, ngày hôm nay chúng ta có thêm một cái địa điểm mà ăn gọi là bánh khọt Vũng Tàu. Lần đầu tiên Phú ăn một cái gì ở bánh khọt mà con tôm nó to như vậy, nó ngập cái bánh luôn đó. Ok. Cô này nha. Vậy nó mới không có rớt con tôm. Con tôm nó không có dính vô cái bánh luôn. Cái này là gói chứ không phải là cuốn. Này gọi thật ra thì giờ rau nó vậy mà, đâu phải như bánh tráng đâu. Ngon. Ai thích ăn hải sản thì nên kêu một cái phần con tôm bự về. Phải nói là cắn vô đã vô cùng luôn á. Cô nói tôm thẻ mà xong Phú nhìn giống vừa giống một phần cái tôm càng hay tôm hùm. Sú á. Hoặc là tôm sú ha. Cả nhà. Không có gạch. Có gạch thì mình nghĩ là tôm dạng giống như tôm càng á. Ê, tự nhiên mày nói xong cái tao ăn nghĩ nó còn cái gì? Cái gì? Lẩu cái bánh khọt tôm hùm. Bánh khọt tôm hùm. Miệng ăn hết luôn. Hồi nãy Phú hỏi cái vụ mà không tôm á, lần này Phú cũng nghiên cứu là có một số bạn nhiều khi chỉ thích dạng ăn bột thôi, cho nên hỏi để cả nhà có thể biết được ở đây là có bán như vậy 30.000 là không có bột tôm cháy. Ngon rồi chứ. Đã. Tại vì ở nhà biết sao không? Cái lớp vỏ bánh rất là mềm, giòn mỏng. Cái này nó hơi cháy nè. Hơi cháy xíu. Nhiều khi do tại mình quay á, cô không có tập trung á, nó không, tự nhiên cái bề mặt nó mỏng không, mà ở trong nhân giữa thì nó dẻo dẻo, rất là ngon. Chấm luôn mặt. Đã thiệt chứ, đáng đồng tiền. Thêm miếng đu đủ nữa. Mà có giá 55.000 mà, cả nhà đừng lo không. Tôm á là cô sẽ luộc ở trong theo đợt, tức là bán hết sẽ luộc một cái mà mới đem ra, cho nên là đem ra là nếu mà bán liền liền đó là tôm nó sẽ nóng, nó vẫn giữ được cái độ tươi luôn, ăn nó rất là ngọt. Hết 3 cái. Đây con giữa bự nhất phải không? Đúng rồi. Đó, giờ ăn tới con giữa cho cả nhà không. Ok, miếng cuối cùng. Chốt hạ clip. Mình thích cái bánh này quá bạn. Thì giờ ăn cái đó nè bạn ơi. Không, ý là mình thích, mình muốn ăn cái này. Mày thích ăn hả? Ăn mua phần mới đi. Đúng không? Ăn phần mới ngon hơn không? Ai trả tiền? Không tiền bạn ơi. Đây. Rồi. Bây giờ cái cuối này mình ăn như vậy thì nó sẽ không hấp dẫn, tại vì cuộn vô lại lắp lại rồi. Thì bây giờ Phú cuộn rau riêng. Vậy được không? Ăn với cái bánh này thì cũng là dạng ăn theo kiểu ấy thôi. Đó. Trời ơi, cả nhà nhìn kỹ lại con tôm nè. To. Quá xa to luôn. Vậy là làm sao để ăn? Ăn làm sao? Để vậy đi.
Chợ muỗng là chợ an toàn. Đúng rồi, ngập cái bánh luôn. Cắn một miếng. Rất. Chết rồi. Cũng là cuốn chung, nhưng mà về thì mọi người sẽ nhìn thấy được cái bánh nó còn ấy, sợ mọi người không thấy được. Cũng đã, tôm nó đã luôn. Cái lớp bột ở trong nó sẽ béo béo nhẹ một xíu. Nước mắm ở đây nãy cũng nói là cũng sẽ hơi ngọt nha, thì mình có thể gia giảm bằng cách là lấy nước mắm mặn mình chế vô thêm. Rớt tôm, cái là hơi ngọt thôi, ăn với rau này nọ cũng vừa. Rất là tôm, rất là tôm. Không có đâu. Rất là tôm. Cả nhà thấy ăn kiểu này hợp lý không? Rồi lượm hết đi ông sầu sôi đi ông. Tôm mình đã thì cảm muốn cho mọi người chiêm ngưỡng. Ok. Hết luôn nè. Mày. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Hiện tại là cả nhà đang thấy là tụi mình đang mua mang về nữa, tất cả là 3 phần. Mình thì mua 2 phần nhỏ, bạn mèo thì mua phần 139.000. Về để ăn thêm, nãy ăn 3 cái chưa đã. Thì có thể nói là bánh ở đây cô chiên cũng là ngập dầu, nhưng mà không phải là dạng mà ngập qua cái mặt bánh luôn. Cô chiên ngập lại vừa đủ thôi. Nên lớp vỏ bánh nó giòn mỏng, ở phần nhân giữa nó béo béo dẻo dẻo, ăn rất là ngon. Rau tươi xanh, cô chú ở đây rất là dễ thương luôn. Cả nhà ai mà yêu thích món bánh khọt Vũng Tàu thì đã có một địa chỉ rất là, mình nghĩ là rất là chất lượng về cái tôm ăn tươi chắc thịt ngọt, và đặc biệt nữa là có loại tôm siêu to. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.